đã gửi sản phẩm cho mình để review. Đây là Arco Mirror và Arco Stellar Rose, hai switch mới nhất của nhà Arco, và lần này là sự kết hợp với hãng HMS. HMS được biết với sound profile là clunky đặc trưng, và hai mẫu switch mới lần này cũng không nằm ngoài xu hướng đó. Với Mirror là một loại switch theo Arco là dành riêng cho những kiểu build uniform đang là xu thế hiện nay, còn Stellar Rose là một loại switch sẽ mang đến âm thanh deep cluck với độ mượt và ổn định nhất. Cùng mình điểm qua lần lượt thông số của hai loại switch nhé. Arco Mirror có cấu tạo top là bằng PA12 stem port và bottom là bằng nylon. Switch đã được lúp sẵn, lực nhấn ở 37 gram, tổng hành trình là 3,5 mm, reservoir ở 2 mm. Arco Stellar Rose có cấu tạo top và bottom là bằng PA12 stem T5. Switch đã được lúp sẵn, lực nhấn ở 37 gram, tổng hành trình là 3,8 mm, reservoir ở 2 mm. Theo đánh giá ngoại hình thì colorway lần này của hai loại switch khá đẹp và dịu mắt, độ hoàn thiện rất tốt. Cảm giác gõ thì hai switch đều mượt, anh em nào dễ tính có thể cắm vào và dùng luôn, không cần xử lý gì thêm. Về phần âm thanh thì sẽ có sự khác biệt nhất định ở hai loại switch. Điển hình như là với Arco Mirror thì đây là loại switch mà mình thích nhất, với lực nhấn nhẹ, âm clunky, đặc trưng, gọn, không có cảm giác bị nhựa. Còn với Arco Stellar Rose thì hành trình dài hơn, cảm giác gõ sâu, thú vị hơn. Chất âm theo mình thì có firm thì sẽ là hay hơn. Nếu các bạn muốn trải nghiệm hai loại switch này, mình có để đường link của mua hàng ở trong phần miêu tả. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.